还假的实惠，没人记得记忆忘了10倍。地片空洞背后，真相与谎言都不太重要，剩下物与人非。他们想要控制你，各自扮演各自故事里。调查窗背后的人影，接近真相前，他带着秘密一起沉底。时间线被拉长着起，生活还要继续整理。越接近终点，就越深信是安排中的成人礼，像被抽干的猫，没人与你拥抱。执念叫不醒我，吃下毒的苹果，等待自信燃烧。醒来，总不能活在过去里期待，看那些虚伪和猜，不致命的牌，不如就让一切重来。好多时候夜里冷的习惯，比你更孤独的人的习惯，空气就像上锁的钟，告诉你别再回头看。时间线被拉长着起，生活还要继续整理。越接近终点，就越深信是安排中的成人礼。我把上膛的暗锁对战放在胸口，字面谜题在颤抖。试想，那么谁是凶手？久违的脚步声，久违的脚步声，充满经历过后仍然坚持它，仍然做着少数人。Vụ án này về bản chất chính là một thủ thuật che mắt. Hung thủ tốn công sức diễn một màn kịch như thế này, thực ra chính là vì muốn người xem hiểu lầm, để họ nghĩ rằng sát thủ này thật sự ở bên trong gương. Anh đang nói cái gì vậy? Chỗ này làm gì có người nào xem đâu chứ. Người xem à? Người xem chính là hai người các anh đó. Nào, tiếp theo chúng ta diễn lại nhé. Tối hôm đó các anh đứng như thế nào? Anh Hà, đứng thử đi. Còn thiếu một người chết nữa. Điều tra viên trưởng Kiều. Cuối cùng sẽ do đích thân tôi diễn tên sát thủ đến từ trong gương này. Nhưng điều đầu tiên tôi muốn giải thích một chút tên sát thủ trong gương này được sinh ra như thế nào. Tối hôm đó, nhìn từ vị trí đang đứng này, vào giây phút nạn nhân bị giết, Hà Côn đứng chắn trước mặt hai người vệ sĩ, mà hai người vệ sĩ này chỉ có thể nhìn thấy quá trình nạn nhân bị đâm từ phản chiếu của tấm gương thôi. Tuyệt đối không thể nhìn thấy toàn bộ quá trình giết người. Không phải đâu, chúng tôi nhìn thấy thiệt mà. Anh chắc chắn chứ? Chuyện này, hôm đó anh đã thêm một ít thuốc lợi tiểu vào trong rượu của Trần Thu Sinh. Rượu này có mùi gì vậy? Chính vì muốn dẫn dụ ông ta đến hiện trường giết người mà anh đã thiết kế sẵn. Sau đó Hà Côn nhanh chóng điều chỉnh vị trí đứng của mình để làm đệm cho màn kịch tiếp theo. Sau khi nạn nhân đi ra thì đến bồn rửa tay. Vào lúc này, hung thủ chui từ chỗ này đâm chết ông ta bằng một nhát dao. Anh trốn ở đây thì có ai mà không nhìn thấy chứ? Có mù đâu. Đừng vội. Hôm đó tôi đã phát hiện ra chỗ này có một cơ quan nhỏ. Chỗ này có chút thú vị đây. Anh phát hiện ra gì rồi à? Lúc đó tôi còn thấy khó hiểu đang yên lành, sao lại bị lung lay chứ? Điều tra viên trưởng Kiều giải thích rằng chỗ này có thể là do lúc thi công không được dán chắc, nhưng tòa nhà này là do người Đức giám sát thiết kế. Sao có thể mắc lỗi sơ đẳng này được chứ? Cho nên tôi cảm thấy tấm gương này là do hung thủ chuyển đến đây. Chuyển qua đây. Lúc đó hung thủ trốn ở trong này. Lúc này, hai vệ sĩ chỉ có thể nhìn thấy nạn nhân thông qua gương. Phản ứng này đã giúp bác sĩ Triệu tranh thủ thời gian trốn về chỗ cũ. Sau đó hai vệ sĩ xông vào, nhưng lại bị Hà Côn đánh lạc hướng. Cậu mau lục soát cho tôi, đại ca. Lúc này là chỉnh lại tấm gương. Chờ hai vệ sĩ lục soát xong quay lại thì hiện trường đã rất khó nhìn ra bất cứ một lỗ hổng gì. Đại ca! Lão đại bị giết, vệ sĩ đương nhiên bị dọa sợ phát khiếp rồi. Lúc này Hà Côn cố tình nói, vừa nãy các cậu có nhìn thấy không?
Trong gương nhô ra một con dao, đâm vào lão đại. Chính câu nói này đã gây nên tâm lý hiểu lầm cho vệ sĩ, để hai người họ tin rằng người mà họ nhìn thấy chính là người ở trong gương. Đi gọi người đi. Sau đó anh lại sai hai vệ sĩ đi gọi người. Nhưng lúc này các anh lắp lại tấm gương như chỗ cũ và lau chùi sạch sẽ. Bác sĩ xuống tầng, sau đó lại được vệ sĩ dẫn trở lại hiện trường, thực hiện cái được gọi là cấp cứu. Con dao đâm vào cơ thể từ phía chéo một bên như thế này. Anh rút dao là vì không muốn trực tiếp để lộ ra sự thật rằng anh trốn ở chéo bên. Cậu nói cũng hay thật đấy. Có điều cậu còn thiếu chứng cứ xác thực, thế nên vẫn không định tội được tôi đâu. Chứng cứ à? Chứng cứ vừa nãy ở ngay trước mắt anh đấy. Mặt trước của tấm gương này, mặc dù anh đã lau chùi sạch sẽ đó, nhưng mặt sau vẫn sẽ để lại dấu vân tay của anh. Có đúng hay không á? Mang về xét nghiệm là biết ngay thôi. Không ngờ dù cẩn thận đến đâu cũng vẫn có sơ hở. Anh giết người là vì muốn trả thù đúng chưa? Đúng, chính là trả thù. Mới đầu, lúc giải phóng mặt bằng, bà cụ bị chết oan chính là mẹ của tôi. Hai người họ vì muốn xây dựng một phủ đệ xa hoa mà bất chấp tất cả hại chết mẹ của tôi. Thế nên Trần Lão Lục và Nhiếp Thành Giang nhất định phải đền mạng cho bà ấy. Vậy còn anh thì sao? Anh đoán xem. Là anh thật à? Tại sao lại làm như vậy chứ? Là anh thật sao? Tại sao chứ? Tứ ca, tại sao anh? Anh hãy chờ đó. Anh chờ đó. Hà Côn, giết lão đại chính là đại kỵ trong giang hồ. Tại sao lại làm thế? Còn không phải là vì anh sao? Vì tôi. Năm đó hai chúng ta cùng lăn lội ở bến Thượng Hải. Nhưng sau đó tôi bị què chân, chỉ có thể làm thư ký cho Trần Lão Lục. Ngày nào cũng bị gọi chạy đi chạy lại, chẳng còn chút mặt mũi nào. Sau đó nghe nói anh làm điều tra viên trưởng phòng điều tra Tô Giới. Tiền đồ anh sáng lạng. Tôi cũng phải tìm một tương lai cho mình chứ. Đúng vào lúc này, bác sĩ Triệu mạo hiểm tính mạng đến tìm tôi. Đây là toàn bộ tích lũy nửa đời người của tôi. Chuyện này chỉ có cậu mới giúp được tôi thôi. Anh có tin bây giờ tôi sẽ giết anh không? Tôi tin chứ. Nhưng cậu đã từng nghĩ đến chưa? Ở dưới trướng của Trần Lão Lục, cậu sẽ không có tương lai. Chỉ khi hắn chết thì cậu mới có cơ hội đi lên. Việc giải phóng mặt bằng năm đó, cậu cũng là một phần trong số đó. Nhưng mối thù giết mẹ này, tôi chỉ nhắm vào một mình Trần Lão Lục mà thôi. Có thể giúp tôi, cũng coi như cậu giải trừ nghiệp chướng của mình. Nếu không giúp, vậy thì coi như tôi đã đặt cược vào nhầm người rồi. Tứ ca, số anh tốt hơn tôi. Anh đi theo Bạch lão đại là một lão đại trọng tình trọng nghĩa, không giống người mà tôi đi theo. Chưa từng coi các anh em như con người. Cách thức gây án thì tôi đã hiểu rõ rồi. Nhưng tôi vẫn không hiểu tại sao chủ Nhiếp lại muốn hãm hại tôi chứ. Hung thủ chỉ có một người. Bắt được anh, chẳng phải hung thủ thực sự có thể thoát tội được sao? Vậy tại sao ông ta lại muốn bảo vệ bác sĩ Triệu? Ông ta không có lòng tốt vậy đâu. Lúc đầu khi ông ta và Trần Lão Lục hợp tác buôn lậu thuốc phiện sống, nếu vụ án này không phá được thì sớm muộn gì cũng sẽ điều tra đến ông ta. Ông ta vì muốn bảo vệ mình mới lấy cậu làm kẻ chịu tội thay. Sớm biết vậy thì chờ thêm 2 ngày nữa mới đến cho rồi. Sớm muộn gì cũng chẳng có khác nhau đâu. Thuốc độc đã xâm nhập vào lục phủ ngũ tạng của ông ta rồi, không sống được mấy ngày nữa.
Tiếp theo, anh có dự định gì không? Về ngân hàng làm việc thôi, chứ không thì sao chứ? Anh là một nhân tài phá án đó. Có muốn ở lại giúp tôi phá án không? Giúp anh? Anh có biết một tháng tôi kiếm được bao nhiêu tiền không? Ở lại hả? Anh có mời nổi tôi không? Thằng nhóc này. Cậu nhìn tôi đi. Nhìn đi. Cậu cho rằng mình là ai chứ? Chỉ là một giám đốc cổ phiếu cỏn con mà dám núp dưới danh nghĩa của tôi để uy hiếp, dọa dẫm, giả danh lừa đảo. Cậu vứt cái mặt già này của tôi đi đâu chứ? Nói đi. Không trả lời được chứ gì? Không trả lời được chứ gì? Cút. Cút. Cậu cút đi. Cút đi. Cút. Giám đốc Lộ nhanh như vậy đã thất nghiệp rồi à? Trên tờ nhật báo Tân Nguyệt nói tôi là tội phạm giết người, rạch xe của nạn nhân, còn lợi dụng ông Sasun để đe dọa nạn nhân. Ông Sasun đã tức phát điên ngay tại chỗ. Tôi bị đuổi việc rồi kìa. Tốt nhất anh đừng đắc tội với phóng viên, đặc biệt là phóng viên những tờ báo nhỏ. Cô nàng tóc xoăn biến thái chết tiệt này, đừng để tôi gặp cô ta. Nếu không thì nói cho anh biết nè, dùng lời nói thì được, đừng có động tay động chân. Nếu không đến ngày thứ hai anh sẽ bị thả xác xuống sông Hoàng Phố đó. Vậy anh giúp tôi chuyển lời đến cô ta. Tôi chúc cô ta ế chồng cả đời, phòng không gối chiếc. Về phá án giúp tôi đi. Tôi sẽ trả phí tư vấn, thanh toán theo từng vụ. Xin lỗi, tôi không có hứng thú. Tại sao chứ? Tất cả các vụ án mưu sát đều đầy rẫy cảm xúc tiêu cực. Máu me trả thù, âm mưu giết người. Chẳng một chút tươi sáng nào. Anh cảm thấy mình là một người rất tươi sáng sao? Ít nhất tôi không cần phải tẩy trắng. Hơn nữa tôi cũng không muốn bị ép làm công việc mà tôi không có thích. Tôi tên Kiều Sở Sinh. Tùy anh. Chị cho em chậm thêm mấy ngày nữa. Số tiền đó của em đều bị lấy ra bù vào chỗ cổ phiếu thua lỗ rồi. Tên Trần Lão Lục này đúng là hại chết em rồi. Tiểu Lộ này, tiền thuê nhà có thể trả muộn chút, nhưng điện nước thì phải trả đủ chứ. Cái này chị yên tâm đi, em sẽ lập tức tìm công việc mới. Chị trả giúp em nhé. Em có khách đó. Cô đến làm gì hả? Cô Bạch. Cô Bạch đến rồi ạ. Chào mừng đến thăm. Chị có ý gì? Đây là người thuê nhà mới mà tôi tìm cho cậu. Cô Bạch, Bạch Ấu Ninh. Dựa vào cái gì chứ? Chị có biết cô ta đã làm gì em không? Hơn nữa, chị có quyền gì mà để cô ta chuyển đến đây chứ? Tôi là chủ nhà. Tôi có quyền cho cô ấy chuyển vào, cũng có quyền đuổi cậu ra ngoài. Một là bây giờ cậu trả tôi tiền nhà, hoặc không thì cậu phải cảm ơn cô Bạch đây đã chia sẻ tiền nhà với cậu, mới không đến nỗi để cậu lưu lạc đầu đường xó chợ. Anh Lộ, sau này mong được quan tâm nhiều hơn. Chị Vân, phòng của em ở đâu vậy? Tôi đang định đưa cô đi đấy. Được. Phòng của cô ở bên này nè. Tôi còn phải thay mặt cậu ta cảm ơn cô đó. Cô không biết đâu, anh chàng này lúc nào cũng đợi tiền thuê nhà của tôi.
Lúc đầu không nên để người Trung Quốc đến nhậm chức ở tôi giới. Đều là lỗi của anh đó. Vậy thì sao chứ? Chí ít anh ta đã phá được án, không để người vô tội chịu oan rồi. Vụ án đó nếu cứ tiếp tục điều tra, sớm muộn gì cũng tra ra càng nhiều chuyện hơn, sẽ liên lụy đến chúng ta. Đến lúc đó kích động dân chúng phẫn nộ, người Trung Quốc sẽ nhân cơ hội thâm nhập vào. Yên tâm đi, bọn họ không có bản lãnh đó đâu, cũng không có cái gan đó. Thưa ông, đã thu xếp xong hết rồi. Nhiếp Thành Giang chết rồi. Vụ án này coi như chấm dứt tại đây. Việc làm ăn của Nhiếp và Trần, các anh hãy mau chóng tìm người đại diện mới đi. Tuân lệnh. Sau này vị điều tra viên trưởng mà Bạch lão đại cai cắm vào, các anh phải cẩn thận với anh ta đó. Trung Quốc không phải là Ấn Độ. Nhất định đừng có vì kiếm một chút tiền mà lôi cả danh dự và tính mạng của mình vào trong đó đấy. Chúng ta phải thật cẩn thận. Đây là lần đầu tiên, cũng là lần cuối cùng tôi cảnh cáo các vị đó. Hiểu chưa? Cạn ly. Cạn ly. Cô nhìn đồng hồ của cô xem, bây giờ là mấy giờ rồi? Đã hơn 11 giờ rồi. Xe đến rồi kìa. Đi thôi, đi thôi, đi thôi. Lên xe nào. Phiền chết đi được. Ngày nào cũng kéo dài đến tối muộn. Trước đây lão Triệu đã nói là tăng lương, mà cứ trì hoãn đến tận bây giờ. Cô phải thấy hài lòng đi. Hiện tại có một công việc ổn định là tốt lắm rồi đó. Đứa con nhà hàng xóm của tôi vừa tốt nghiệp trung học, còn biết nói cả tiếng Anh nữa kìa. Mà thất nghiệp ở nhà hơn nửa năm trời, sắp khiến mẹ cậu ta tức chết rồi. Sao lại mất điện vậy? Chuyện gì thế? Thế này là sao vậy? Sao đột nhiên lại dừng lại thế? Mùi gì vậy? Mới sáng sớm đã giặt thảm, cô không thấy mệt à? Không giặt sạch thì trên thảm sẽ có mặt bụi, da tôi sẽ bị dị ứng đó. Mùi ghê quá. Cô đã đóng cửa lại đi, đừng làm phiền tôi ăn sáng chứ. Tay nghề được đó. Lúc tôi ăn cô làm ơn đừng có nói chuyện với tôi. Có phải anh thấy tôi hơi phiền phức không? Không phải là hơi, mà là cực kỳ phiền phức. Tôi không cố ý hại anh thất nghiệp đâu. Đầu tiên, có phải anh là nghi phạm không? Có rạch xe người ta không? Có dùng danh tiếng của Sasun đe dọa người khác không? Những chuyện này đều là thật. Tôi là một phóng viên, tôi đương nhiên phải viết ra sự thật rồi. Vậy chứ đổi lại là anh cũng không tha cho tôi đúng không? Anh Sở Sinh, hôm nay không phải ngày mở tiệc tân gia. Anh đến tìm anh ta. Anh Lộ, có một vụ án này cần anh giúp đỡ. Xin lỗi, đây không rảnh. Bận thế à? Tôi ra ngoài tìm việc chứ. Tôi trả tiền cho. Tôi muốn tìm một công việc đàng hoàng kìa. 20 đồng đại dương thì sao? Thanh toán thế nào? Phá án xong thì thanh toán. Phá trong một ngày thì anh phát tài rồi đấy. Thanh toán theo ngày, mỗi ngày 3 đồng đại dương. Vậy không được. Anh kéo dài 1 tháng thì tôi sẽ phải trả 90 đồng mà. Anh yên tâm, trong 10 ngày tôi nhất định sẽ phá được án. Ông anh còn chưa đến hiện trường nữa. Lấy đâu ra mà tự tin thế? Không phá được số tiền này cũng vẫn phải trả thôi. Nếu không thì các anh muốn tìm ai thì tìm.
Rạng sáng đêm qua, một chiếc xe điện chở đầy công nhân nữa của xưởng dệt chính ở giao lộ này, cả xe và người biến mất một cách kỳ lạ. Lão gia, nhà chúng tôi có cổ phần ở đây. Vụ án này bắt buộc phải nhanh chóng phá. Nếu không tìm được hành khách thì công ty sẽ phải bồi thường rất nhiều tiền đó. Mùi gì thế? Không giống mùi pháo đốt. Ngạt chết mất rồi. Phía trước là tháp đồng hồ, ba mặt đều là nhà dân. Sao lại biến mất trước bao nhiêu người như thế chứ? Đêm qua ở đây có sương mù dày đặc, chẳng nhìn thấy cái gì cả. Làm sao bà biết? Tôi sống ở trên tòa nhà bên kia. Tối qua tôi nghe thấy tiếng xe điện chạy đến giữa chừng thì dừng lại. Giờ khi tôi mở cửa sổ ra thì phát hiện bên ngoài chẳng nhìn thấy cái gì hết. Còn có đủ loại âm thanh kỳ quái, len keng lạch cạch cùng với tiếng hú của thú dữ nữa. Tôi sợ chết đi được. Sau đó thì sương mù tan đi, chiếc xe điện đó cũng đã biến mất rồi. Dấu chân lớn thế này. Khủng long bạo chúa. Đó là con gì? Một loài sinh vật thời tiền sử đã bị tuyệt chủng, thân hình cực lớn, bản tính thì tàn bạo. Vào thời niên đại của nó sống vốn không có thiên địch. Khả năng là bao nhiêu? Khả năng là bằng không. Khủng long bạo chúa có trọng lượng hàng tấn, đạp trên mặt đường nhựa không thể không có chỗ sụt lún được. Là thủ thuật che mắt thôi. Không sai. Mặt đường, đường ray, dấu chân ở hiện trường đều do con người bày ra. Có người cố tình làm như vậy. Hành động với quy mô lớn như thế này cần có rất nhiều người phối hợp. Nếu chỉ đơn thuần là để cướp xe điện thì quả là lời bất cập hại rồi. Thế nên tôi cho rằng chắc không phải là vụ án bắt cóc đơn giản đâu. Hơn nữa trên xe toàn là nữ công nhân tan làm ca đêm. Nhà họ chắc cũng không có tiền chuộc. Các người này sao cứ như âm hồn không tan thế? Đây là nơi công cộng. Quấy là phóng viên, đương nhiên có quyền đến phỏng vấn rồi. Làm gì vậy chứ? Đừng nhìn nữa, lùi về sau đi. Sao phải lùi về sau? Cô làm gì vậy? Được sự đồng ý của tôi chưa? Cô đang chụp ảnh đó. Cô gái này tốt nghiệp trường nào vậy? Đại học Phúc Đáng đó, học văn à, khoa thương mại. Vậy tại sao lại làm phóng viên? Anh đi mà hỏi cổ. Bà ơi, đây không phải là máy ảnh, đây là thần khí trấn hồn. Tôi đến để bắt yêu quái. Năm đó các người đi đâu hết rồi? Năm đó đã xảy ra chuyện gì? Chuyện này ấy à? Tôi kể cho cậu nghe nè. Cách đây 3 năm á, có một người chết ở ngay tại ngã tư đó đó. Tên đó là một kẻ bợm rượu, uống nhiều rượu đến mức lơ ma lơ mơ, đi lảo đảo trên đường. Cũng không biết làm sao mà cái dây điện rơi xuống, cũng chẳng có tiếng động gì rồi chết luôn à. Lúc được người ta phát hiện ra thì xác đã cứng rồi. Thứ rơi xuống không phải là dây cáp của xe điện đấy chứ. Chỉ là mấy cái thứ đồ tây này. Mấy thứ này ấy mà, tôi nói cho cô hay, đều phá phong thủy cả. Trước kia ở đây chỉ đi xe ngựa, mấy trăm năm cũng chẳng sao cả. Chính là cái đám người Tây này nè. Thượng Hải của chúng ta đang tốt như vậy, sau khi họ đến thì làm cho ai cũng bị lo sợ cả. Đúng là tạo nghiệp mà. Cậu không cho tôi xem tôi cũng không xem nữa. Ai thèm xem cái suối quậy chết đi được. Em có cần điều tra xem người bà ấy nói là ai không? Hắn là Tôn Bằng, 40 tuổi, người địa phương, không có người thân, thường ngày nhặt ve chai kiếm sống. Sau khi bị điện giật chết thì công ty xe điện chịu trách nhiệm an táng rồi. Sao cô biết? Tất cả những tin tức từng lên báo trong vòng 10 năm nay tôi đều nhớ cả. Cô cùng rảnh thật luôn đó. Anh còn gì muốn xem nữa không? Không còn thì đi với tôi một chuyến đi. Đi đâu? Điện lực Đông Hải. Phải bắt họ nhanh chóng khôi phục cấp điện, mau chóng cho xe cộ qua lại chứ. Còn kéo dài thời gian thì sẽ thành sự kiện công khai mất. Công ty điện lực mà giàu thế này sao? Rèm cửa này làm bằng nhung đấy. Nó được nhập khẩu từ Pháp, giá rất cao đó. Chứ không anh nghĩ cái tên cọp ngành điện gọi cho có thôi à. Anh có thể ra dáng một chút được không?
Cái sofa này làm từ da bê của Ý, vận chuyển sang đây cũng mất phải nửa năm trời. Lát nữa người ta đến, anh nói mấy câu tốt giúp tôi. Nói cái gì? Tìm việc đó chứ còn gì. Sao, anh không thích phá án hả? Phá án thì chỉ để sống qua ngày thôi. Tôi vẫn thích cuộc sống quần là áo lược, sau đó ngồi uống cà phê đọc báo trong phòng làm việc. Thế này hơn. Ngại quá, để Kiều tứ gia đợi lâu rồi. Tôi vừa họp hội đồng quản trị xong. Không sao. Chủ tịch Ngô, lần này tôi đến chỉ có một mục đích, là hy vọng ông nhanh chóng khôi phục cấp điện cho công ty Hoa Khang. Chuyện này ông cứ coi như để mặc tôi đi. Chuyện này thực sự không thể kéo dài thêm nữa. Dù gì thì mỗi ngày Thượng Hải đều có hàng ngàn hàng vạn người cần ngồi xe điện đi làm mà. Được, tôi giúp các cậu tra lịch chạy xe. Hai người ngồi trước đi. Tôi thực sự không hiểu sao lại có người thích hút xì gà đến như thế. Đây chẳng phải tự chuốc rắc rối cho mình sao? Đây là xì gà được làm thủ công của Danaman. Loại này chắc là hàng giới hạn có phải không? Cao thủ, cao thủ. Đây đúng là cao thủ rồi. Hộp quà do Hoàng gia Brazil sản xuất. Bên trong là sợi thuốc lá tốt nhất của Cuba. Cả bến Thượng Hải này, để tôi nghĩ xem, chứ không lại nói nhầm. Không sai, cả bến Thượng Hải này chỉ có một hộp này thôi. Thử xem. Tôi không hút. Tôi hút. Tôi hút. Không phải anh không hút sao? Hoàng gia sản xuất đó, đừng có đùa chứ. Cảm ơn ông chủ Ngô. Đúng rồi, tôi đã tra ra lịch chạy xe rồi. Lát nữa tôi sẽ cho người tu sửa gấp, khôi phục cấp điện. Cảm ơn. Không phải khách sáo với tôi. Thế nào? Hẹn uống rượu một bữa chứ. Vụ án xe điện chưa xong, lão gia ép căng lắm. Tôi thật sự không sắp xếp được thời gian. Chờ phá án xong rồi nói sau. Được, cậu bận bịu công việc tôi cũng không giữ cậu lại. Vậy tôi về trước, đi thôi. Có phải anh quên chuyện của tôi rồi không? Phá án xong đi rồi nói đi thôi. Anh nói mấy câu đi chứ. Bán báo đi. Đọc báo đi. Tin nóng đây, nào đọc báo đi. Có đi. Đây là cái gì? Cái thứ linh tinh gì thế này? Ngã ba đường, oan hồn đòi mạng. Xã hội đen nhúng tay, sự thật khó sáng tỏ. Báo kỳ này bán chạy lắm luôn đó. Bạch Ấu Ninh, em với lão gia cãi nhau thì được, đừng có lôi anh vô chứ. Em viết lung tung thì được, nhưng người bị mắng là anh đó. Được rồi em sai rồi, được chưa? Còn nữa, anh ta nói khủng long bạo chúa thì thôi đi. Đến đây cả hòa thượng đạo sĩ cũng viết ra được. Em làm cái trò gì vậy? Em thực sự không viết linh tinh. Mấy năm trước lúc công ty xe điện đặt đường ray á, đã xảy ra xung đột với hòa thượng của ngôi chùa bên cạnh, đánh nhau ầm ĩ mà. Lúc đó chuyện này còn lên trang nhất, khiến cho mọi người bàn tán rất nhiều. Sau này giám đốc của hội đồng thành phố phải đích thân đứng ra mới có thể dẹp yên đó. Ủa anh đi đâu vậy? Đi đâu liên quan gì đến cô? Cô là mẹ tôi hả? Chỗ anh có kali cyanua không? Em lại định làm gì? Bỏ vô loại gia vị của anh ta. Ra ngoài. Sao giờ anh mới đến? Đang là giờ làm việc đó anh hai ơi. Tìm tôi làm gì? Trước đây có phải chúng ta từng đầu tư cổ phiếu công ty xe điện Hoa Khang không? Anh đừng có chúng ta gì hết á. Giờ anh đã không còn là người của ngân hàng Sasun nữa rồi. Đừng phí lời, rốt cuộc có đầu tư không? Có đầu tư một ít. Sao vậy? Tôi muốn bán khống cổ phiếu Hoa Khang. Anh tuyệt đối đừng làm. Sao vậy? Chúng tôi vừa họp bàn chuyện này rồi. Trước khi Hoa Khang xảy ra chuyện, đã mua một bảo hiểm kết xù. Giờ tất cả tổn thất đều do công ty bảo hiểm gánh chịu. Thật hay giả vậy? Tôi cực kỳ khuyên anh đừng có dính vào chuyện này. Tại sao? Trong số các cổ đông của công ty xe điện Hoa Khang có ông trùm xã hội đen. Anh nghĩ xem, vì chút tiền nhỏ nhặt này mà bị người ta ném xuống sông Hoàng Phố thì có đáng không? Ông trùm ghê gớm thế sao? Vậy anh tưởng thế nào chứ? Nỗi đau mất người thân. Nỗi đau mất người thân. Trả lại công bằng cho chúng tôi. Trả lại công bằng cho chúng tôi. Sống phải thế người. Sống phải thế người. Chết phải thế xác. Phòng điều tra phải cho chúng tôi một câu trả lời. Phòng điều tra báo che công ty xe điện xã hội đen. Phải cho chúng tôi một câu trả lời. Phòng điều tra báo che công ty xã hội đen. Điều tra viên trưởng, tôi phát hiện đám người bên ngoài, từ tuyến đường di chuyển cho tới tiết tấu hô khẩu hiệu, như có người chuyên trách dẫn dắt. Vừa mới nãy tôi thấy có người lén phát bánh bao và nước.
Người nhà của người chết thông thường đều sẽ gào khóc dữ dội, không nói rõ được một lời nào. Đám người này trước đây tôi chưa từng gặp bao giờ. Ý cậu là có người sắp đặt cuộc biểu tình này sao? Vào đi, ngoan ngoãn chút. Lại sao nữa? Đi theo hô khẩu hiệu còn định đưa người ta đi trèo tường, tay còn cầm cục đá đấy. Cô định đập vỡ kính đấy à? Tôi chưa ném bom xăng đã là tốt rồi. Em điên hả? Những người nhà đó cần câu trả lời thích đáng. Các anh là người thi hành pháp luật, không được trốn tránh trách nhiệm. Ai trốn tránh? Em tưởng anh muốn kéo dài thời gian sao? Kéo dài càng lâu lão gia lại càng tổn thất nhiều hơn. Hiểu chuyện chút thì chết hay sao chứ? Được rồi, bỏ đi mấy anh tự mà lo liệu. Đi canh chừng nó cho tôi. Vâng. Giờ làm sao đây? Cần manh mối không có, cần phương hướng cũng không có. Về manh mối á thì tôi có. Manh mối gì? Chi phí hôm nay có phải vẫn chưa thanh toán không nhỉ? Tôi bó tay với hai người luôn đó. Điều tra phát hiện trước khi xảy ra chuyện công ty xe điện đã mua một bảo hiểm kết xù, cho nên có khả năng là làm giả để lấy tiền bảo hiểm. Chào mừng hai vị đã đến với Tập đoàn Xe điện Hoa Khang. Tôi là George, giám đốc điều hành khu vực Trung Quốc. Đây là gì? Hóa thạch khủng long. Ngầu đấy. Bạn tôi phát hiện ra ở Montana đấy. Tôi thích khủng long lắm. Nếu không làm kinh doanh thì tôi hẳn sẽ trở thành thành viên đội khảo cổ. Vị tiên sinh này anh cũng thích hóa thạch khủng long sao? Anh có biết tiếng Anh không? Anh ta có thể phiên dịch cho tôi. Làm phiên dịch ấy à? Phải thu thêm phí. Không cần, tôi có thể nói tiếng Trung. Là thế này anh George. Chúng tôi phát hiện trước đây quý công ty đã từng mua một bảo hiểm kết xù. Không sai. Trước đây có người bị dây cáp đập trúng mà chết. Sau khi anh ta chết, người nhà yêu cầu được bồi thường, tìm luật sư, còn cả truyền thông nữa, để nhanh chóng xóa bỏ những hình ảnh không tốt. Chúng tôi đã phải trả một cái giá rất là lớn đó. Người đó chẳng phải sống bằng nghề nhặt ve chai sao? Sao lại có tiền mời luật sư chứ? Ai biết được đâu. Mặc dù công ty xe điện kiếm được rất nhiều, nhưng giai đoạn xây dựng ban đầu lại cần rất là nhiều tiền. Sau 5 đến 7 năm mới có được lợi nhuận. Công ty chúng tôi gặp phải vấn đề đó. Sau đó, tôi lo là sẽ còn xảy ra tình huống bất ngờ như thế nữa, nên đã tiêu tốn số tiền lớn để mua bảo hiểm. Như anh thấy đó, quyết định này rất chính xác. Nghe nói số tiền bảo hiểm này có thể giảm bớt áp lực tài chính của quý công ty. An toàn của công ty xe điện được đặt lên hàng đầu. Nếu vấn đề an toàn xảy ra sai sót thì sẽ làm tổn hại tới công ty, không ai có thể chấp nhận được. Vậy nếu như lần này mất xe cũng không tìm được người thì được bồi thường bao nhiêu? Tiền thì không ít, nhưng sau khi chi trả tổn thất cho công ty rồi, tôi sẽ chia số tiền còn lại cho gia đình của nạn nhân. Về quyết định này đã được bàn bạc với các cổ đông khác chưa? Đang chuẩn bị họp hội đồng cổ đông. Tôi nghĩ ông Bạch sẽ đồng ý thôi à. Xe điện thế nào rồi? Vẫn chưa tìm thấy, nhưng mà người thì đã tản đi hết rồi. Hành động quy mô lớn như thế không thể không lộ ra chút tin tức nào được. Chỉ sợ là góc khuất với ánh đèn thôi. Ngài cũng nghi ngờ là công ty xe điện Hoa Khang gây ra sao? Lão gia, tại sao ngài lại mua cổ phần công ty xe điện? Đầu tư là để kiếm tiền, không thì còn làm gì được nữa. Nhưng tình trạng kinh doanh của họ không hề tốt, hơn nữa trong thời gian ngắn cũng không có lợi nhuận. Khoản đầu tư này không được thỏa đáng cho lắm. Sở sinh, theo cháu kinh doanh gì thì kiếm được nhiều tiền nhất? Thuốc phiện sống. Thế sao chúng ta không làm? Cắn rứt lương tâm, lại còn không có tương lai. Không có một quốc gia và dân tộc nào có thể vùng dậy nhờ thuốc phiện cả. Ta đầu tư vào Hoa Khang là vì coi trọng kỹ thuật của bọn họ. Bọn họ có kỹ sư tốt nhất của Anh và Đức. Có những người tài như thế thì mới có thể phát triển nền công nghiệp dân tộc của chúng ta được chứ. Cháu lo bọn họ giở trò gì đó. Làm ăn buôn bán không thể không giở trò gì được.
Đôi bên đều có lợi là được rồi. Cháu có biết vì sao bọn họ lại lôi kéo ta đầu tư không? Thiếu vốn à? Bọn họ vốn không hề thiếu. Bọn họ muốn ta góp vốn là muốn ta đàm phán với công ty điện lực, ép giá điện xuống. Không thì bọn họ sẽ không thể có lợi nhuận. Vậy nếu lần này thực sự cho công ty xe điện giở trò thì cháu nên làm theo pháp luật. Nên bắt thì bắt, nên xử thì xử. Vâng, cháu đã hiểu rồi. Dạo này Ấu Ninh sao rồi? Trạng thái khá tốt, làm việc cũng rất là cố gắng. Cuộc sống thì sao? Em ấy thuê chung căn hộ với một người. Là ai? Tôi. Thơm quá. Đi lại không phát ra tiếng động, cô định dọa chết tôi hả? Chẳng phải tôi sợ ảnh hưởng công việc suy nghĩ của anh sao? Đúng rồi, vụ án có manh mối nào chưa? Muốn biết hả? Đưa tiền trước đi. Bao nhiêu? Đưa bao nhiêu nói bấy nhiêu. Nói phần của 1 đồng trước đi. Tiền đâu? Được rồi, cứ nợ đã. Trước khi xảy ra chuyện, công ty xe điện đã mua bảo hiểm. Điều tra viên trưởng Kiều nghi ngờ lừa đảo chiếm đoạt tiền bảo hiểm đó. Tiếp tục. 1 đồng thì có thể nói bằng đấy thôi. Anh đúng là xấu xa. Vậy tôi tặng cô thêm một điều nè. Cái tên bậm rượu 3 năm trước bị điện giật chết có lẽ không phải là sự cố. Không phải sự cố. Vậy là mưu sát hả? Người nhà của một tên nhạc ve chai không chỉ có luật sư mà còn có truyền thông bảo vệ quyền lợi. Chuyện này khá là phức tạp đấy. Có khi nào là do đối thủ cạnh tranh làm không hả? 3 năm trước trừ Hoa Khang ra còn công ty xe điện nào khác? Công ty xe điện thì không có, nhưng có một công ty xe kéo. Sau khi có xe điện rồi thì việc kinh doanh của xe kéo xuống dốc không phanh. Ông trùm đứng sau còn vì chuyện đó mà cho người đi đập phá xe điện nữa. Ông trùm nào? Hồ Trúc Hiên. Bác Hồ, lâu lắm không gặp bác. Đúng rồi bác Hồ. Vị này là bạn cháu Lộ Nghiêu. Tiểu Lộ làm nghề gì thế? Cố vấn phá án, đầu tư cổ phiếu. Trước đây cháu từng làm trong ngân hàng Sasun, giờ đang làm việc cho anh Sở Sinh. Lần này chúng cháu đến đây chủ yếu là muốn tìm hiểu một chút chuyện trước đây ngài cho người phá xe điện. Ai sai các người đến đây vậy? Bạch lão đại hả? Hay là Kiều Sở Sinh? Ngài đừng hiểu nhầm. Là thế này, công ty xe điện này dạo này á có xảy ra một chút chuyện. Vậy là cậu đang nghi ngờ tôi sao? Ai cho cậu cái gan lớn thế? Không phải anh à. Không anh em không có đâu anh à. Dọa nạt trẻ nhỏ thì là cái thể loại gì? Lại đây. Có gan thì nhắm vào tôi nè. Nào xông lên đi. Bạch Ấu Ninh, đúng không hổ là con gái rượu của cha cháu. Nào muốn biết cái gì cứ việc hỏi đi. Sao thế? Bị dọa rồi hả? Bọn họ có đao dạng như thế cơ mà. Muốn chém anh thì cũng chẳng ra tay trong nhà đâu. Giả lại con tôi ở đó mà, anh sợ gì? Bọn họ không dám chém cô nhưng có thể sẽ chém tôi đó. Chém tôi đó. Đúng là đồ vô dụng. Với cái gan danh á, sao mà sống được ở Thượng Hải này vậy hả? Làm sao mà mặt mày ủ rũ như vậy? Em vừa đưa anh ta đi gặp bác Trúc Hiên. Bị dọa rồi. Vậy tôi lại nói cho anh chuyện này nè. Gắn lên nha. Lại sao nữa? Sau khi lão gia nhà chúng tôi biết hai người thuê nhà chung, tức tới mức lật bàn luôn. Nhưng cô ta chuyển tới chứ liên quan gì tôi chứ? Sợ cái gì? Tôi ở với ai là tự do của tôi. Ông ấy dựa vào đâu mà quản? Chị hai à, tôi xin cô mau chuyển đi giùm đi. Cô không chuyển á thì tôi chuyển. Anh đi đâu thế? Thoát thân chứ còn gì. Vụ án này đã phá xong đâu. Bạn còn chẳng còn quan tâm vụ án làm gì. Được, anh mà dám đi tôi sẽ nói với cha tôi anh sàm sỡ tôi đó.
Chị hai ơi, chị hai, tôi xin cô đó. Cô cứ coi tôi như không khí, thả tôi đi được không? Bao nhiêu người nhà nữ công nhân đang chờ. Anh là hy vọng duy nhất của bọn họ. Chỉ cần anh phá được vụ án này đi, tôi sẽ chuyển đi. Cô nói nha. Đúng, tôi nói. Mau gọi điện cho cha cô đi. Làm gì? Tôi muốn xem hợp đồng. Tất cả hợp đồng và sổ sách giao dịch của công ty xe điện tôi đều phải xem qua. Anh đọc nhanh như vậy được có hiểu được không? Tốc độ đọc của tôi tỷ lệ thuận với tâm trạng tôi muốn đuổi cô đi đó. Đi chết đi. Chuẩn bị xe. Đi đâu? Điện lực Đông Hải.